Xin chào tất cả các bạn. Nắng mưa là chuyện của trời, làm nông là việc của tôi với chàng. Ngày hôm nay thì em và chồng sẽ đi căng dây ớt và sẽ giới thiệu với các bạn công việc căng dây ớt tại Hàn Quốc. Và công việc căng dây ớt tại Hàn Quốc như thế này thì cũng có rất là nhiều chủ ớt họ thuê người lao động nước ngoài hoặc là thuê nhân công. Vậy thì một ngày căng dây ớt như thế này thì các bạn sẽ phải làm những công việc gì và được bao nhiêu tiền, và ngày hôm nay em sẽ giới thiệu với mọi người nhé. Đầu tiên thì đây là ớt đỏ của Hàn Quốc. Ớt này là để mọi người hái những cái quả chín, ví dụ những cái quả đỏ đỏ ở bên dưới gốc đấy ạ. Hái những cái quả chín đó và chúng ta sẽ làm khô, xay bột ớt ra để làm muối kim chi hoặc là dùng trong việc nấu ăn. Ở Hàn Quốc thì ớt đỏ rất là được ưa chuộng và bán rất được nhiều. Chồng ơi, chồng em đang rất là chăm chỉ căng dây. Và ớt ở đây rất là tốt rồi, các bạn nhìn thấy không ạ? Phải đến vai chồng em rồi, chắc là phải cao được 1,5 mét rồi nữa. Và đây ớt cũng khá là nhiều quả. Hy vọng là năm nay sẽ là một mùa được thu. Tuy bây giờ đang rất là bị nhiều các loại bệnh nên rất là lo lắng. Và đây căng dây ớt ở Hàn Quốc thì cũng rất là đơn giản. Các bạn sẽ đeo một cái ba lô ở đằng sau. Và dây thì sẽ có một cuộn dây để ở đằng sau trong cái ba lô đó. Chúng ta sẽ có một cái cây sắt để rõng dây cho nó đỡ đau lưng. Và khi mà đi hết một cái cọc thì sẽ quàng một cái cọc tiếp theo, rất là đơn giản. Những cái lượt dây căng đợt 1, đợt 2 thì nó sẽ là đi đường chéo. Còn bây giờ lượt 3 ớt nó tốt rồi, chúng ta chỉ cần đi đường thẳng thôi, cho nên là rất là dễ làm. Căng dây ớt này thường nhận lương sẽ là nhận lương của nữ. Một ngày chỉ được khoảng 90.000 won thôi. Nó không phải là cái việc quá là nặng nhọc, nó chỉ cần khéo léo và các bạn sẽ đi làm trong một cái thời gian là 4 tiếng buổi sáng và 5 tiếng buổi sáng và 4 tiếng buổi chiều. Một ngày thì thường làm việc 9 tiếng các bạn ạ. Và chồng em thì còn cho dây vào mồm ngậm nữa kia đấy chứ. Có mấy cái cây ớt, cái cành ớt ấy nó xà xuống dưới đó. Và căng dây ớt như thế này thì các bạn chỉ làm liên tục từ sáng đến tối. Và trưa thì các bạn sẽ được nghỉ 1 tiếng ăn trưa. Có cây nào nó đấy, nó rũ ra ngoài, nó rơi ra ngoài ấy, thì chúng ta sẽ nhét nó vào trong cái dây ở bên dưới để cho nó đỡ bị đổ. Cái cành ớt này nó mà đổ, nó gãy mất thì sẽ không được thu hoạch các bạn ạ, phí mất. Và ngày hôm nay trời mưa cũng phải mặc áo mưa để đi làm. Thường thì những chủ ớt khác thì họ sẽ không thuê việc làm việc của trời mưa đâu các bạn ạ. Đây là làm việc của nhà em cho nên là phải tranh thủ, việc nó nhiều ấy, buổi nắng làm không hết. Nhà em thì không có tiền thuê cho nên là đa số là toàn tranh thủ tự làm. Còn những chủ ớt khác thì họ trồng nhiều ấy, có người họ trồng đến hàng 100.000 cây ấy các bạn. Họ thuê người rất là nhiều. Họ thuê từ cái lúc trồng này, chăm sóc cho đến lúc thu hoạch cũng thuê rất là nhiều. Và sau này đến lúc hái ớt thì em sẽ review tiếp đến mọi người nhé. Và ngày hôm nay đây là công việc căng dây ớt. Đấy, các bạn thấy công việc nó cũng rất là đơn giản. Và khi mà chúng ta căng dây ớt đi lại ấy, thì nó chỉ đau tay thôi. Bạn nào mà chưa quen ấy, cái thời gian đầu chúng ta kéo dây ấy, nó hơi đau tay một chút. Nhìn thì có vẻ dễ dàng nhẹ nhàng thôi, nhưng mà các bạn làm trong cái thời gian dài ấy, cái cơ tay nó rất là đau. Và cái khuỷu tay của các bạn nó sẽ mỏi. Đấy. Chồng em còn không thèm dùng cây nữa. Em thì dùng cây em thấy rất là thoải mái, nhưng mà chồng em nhiều khi cũng không dùng cây, cứ dùng tay để luồn thôi. Đấy, công việc nó chỉ có vậy thôi các bạn ạ. Và nếu mà là cái việc căng dây ớt thì các bạn có thể làm cả ngày, không đau lưng đâu. Cái công việc này nó chỉ đau tay thôi. Công việc nó cũng khá là nhẹ nhàng. Nếu mà làm trong trời nắng thì nó hơi nóng thôi, chứ còn nếu mà những ngày mà trời nó mát, nó râm ấy, cũng rất là khỏe. Nhiều khi so với cái việc làm nông ở Việt Nam ấy, làm nông ở Hàn Quốc thì nó nhẹ nhàng và nó đơn giản hơn rất là nhiều. Rất là nhiều bạn nói là ôi giời, sang Hàn Quốc mà còn làm nông. Rồi là rất là nhiều bạn nói làm sao ạ, bởi thời người trẻ bây giờ ai làm nông như em. Xong rồi có bạn thì lại chê, nói là em là người Việt Nam này, rồi khỏe khoắn, rồi trẻ trung làm sao đi làm nông, đi làm việc khác cho nó nhàn. Làm nông thì chân nấm tay bùn, rồi khổ sở, lương thì thấp. Đấy, có rất là nhiều người nói như vậy các bạn ạ. Em thì thấy công việc nào nó cũng rất là cao quý, nó cũng rất là được quý trọng, đúng không ạ? Làm nông cũng là một trong những cái công việc
chúng ta cũng phải dùng trí thức, chúng ta cũng phải dùng sức lao động, rồi chúng ta cũng phải rất là chăm chỉ. Làm công việc nào bây giờ thì cũng phải rất là chăm chỉ mới làm được. Một số bạn ở Việt Nam mà cứ đi làm công ty nghĩ rằng là cao quý hơn là làm nông này, rồi đỡ vất vả hơn. Tuy nhiên thì em thấy làm nông một ngày mà công việc nó không quá là nặng nhọc, và bùn đất nó cũng không phải quá là hôi hám, phân ro thì cũng không đến nỗi quá là cực đâu các bạn. Và cái phong cảnh này, rồi cái không gian cảm thấy nó rất là thoáng, chứ không có ồn ào như ở trong một số những cái công ty. Và cuộc sống, công việc làm nông nó không có áp lực mấy, nó chỉ là hơi nắng mưa, nóng bức thôi. Còn các bạn làm ở trong những cái nhà xưởng, những cái công ty thì có thể là có điều hòa mát lạnh này, rồi không phải chân nắm tay bùn. Tuy nhiên thì nhiều khi cũng áp lực đầu óc, đúng không ạ? Rồi một số bạn đi làm công nhân thì một ngày có phải làm 8-9 tiếng đâu ạ. Làm đến 10-12 tiếng tăng ca là chuyện bình thường, một tháng cũng mới được có 10 với 12 triệu Việt Nam đồng. Còn ở bên này như người ta đi làm nông, một tháng mà làm khoảng 20 ngày thôi, xem là 20 mà một ngày được 2 triệu đã được 40 triệu rồi. Các bạn chi tiêu tiết kiệm một tí thì một tháng các bạn chỉ chi tiêu khoảng 15 triệu thôi. Các bạn cũng để ra được khoảng 25 triệu. Vậy thì một tháng làm nông ở Hàn Quốc mà các bạn làm 20 ngày nghỉ 10 ngày đi chơi đi, hoặc là nghỉ ngơi đi, các bạn để ít nhất thì cũng được 20 triệu Việt Nam đồng. Thì em thấy công việc làm nông nó cũng không phải quá là khó khăn. Với lại từ hồi nhỏ ấy, nhà em sinh ra thì đã làm nông rồi, cho nên em thấy cái việc làm nông nó cũng rất là bình thường thôi. Tuy nhiên thì một số bạn mà chưa có làm nông bao giờ thì chắc là cũng nghĩ thấy là nó vất vả lắm, nó kinh khủng lắm. Cũng có nhiều người không thể làm nông được đâu các bạn ạ. Đi làm nông thấy nó khổ quá, cực quá, khóc rồi bỏ. Có rất nhiều người sang bên Hàn Quốc không làm nông được thì đi làm công ty. Đấy, cho nên là mỗi người có những cái lựa chọn và những cái suy nghĩ khác nhau. Các bạn cứ thấy nghề nghiệp nào phù hợp với bản thân mình, thấy mình làm phù hợp và sung sướng, cảm thấy mãn nguyện với cái công việc đó thì các bạn có thể tiếp tục và làm việc. Chứ có ai bắt các bạn cứ phải làm nông đâu. Em thì nhà em làm nông cho nên là em phải làm nông với chồng này, phải giúp đỡ chồng. Rồi cũng phải có làm thì mới có ăn, chứ không làm việc này thì các bạn phải làm việc kia. Thế làm gì có ai ngồi chơi mà có ăn đâu ạ. Chồng nhé. Dạ chứ rủ bé hả? Dạ. Dạ. Vợ gọi là phải dạ, vợ nói là phải vâng. Biết chưa chồng? Vâng. Vâng to lên xem nào. Vâng. Giỏi quá. Đấy, chồng em hơi bị ngoan luôn. Tôi thôi. Ấy. Được lắm chồng ạ. Câu tôi hói là nghe là dễ thương nhất đấy chồng ạ. Ớt ở bên này thì nó tốt hơn ớt ở đằng giữa, cho nên là nhà em sẽ căng dây ở bên cuối cùng này trước. Trời mưa lên là phải mặc áo mưa chứ không phải ướt hết. Đấy, ở bên dưới nước mưa nó chảy xuống cũng ướt hết đầu gối. 나 중에 지금 아직 줄래? 왜 뺐어? 빼야 돼. 불편해 지금은. 아유, 할 줄 모르구만. 여기 해. 왜? 어디 가? 다 해야지. 아니 여기 더 큰데. Hả? Tốt khó? Anh ấy bảo là dưới này còn tốt hơn, cây nó đổ xuống. Nếu mà không làm cái dây căng này ấy, các bạn, ớt nó sẽ bị gãy xuống, không được thu hoạch và nó sẽ hại cái ớt rất là nhiều. Vì vậy là trồng ớt ở Hàn Quốc ấy, cứ mỗi khi ớt nó cao ở bên trên khoảng 20-30 cm là các bạn đều phải căng dây. Và bây giờ nhà em đã căng đến dây lần thứ 4 rồi. Cây thì cũng có cây ớt cao, có cây ớt thấp tẹt à. Đây các bạn thấy không ạ? Ở đoạn đầu này thì có mấy cây nó cứ thấp tẹt tẹt đi, xong ở đằng dưới thì nó cao hơn. Tại sao nó thấp, nó cao thì em cũng không biết. Đấy. Ngoài ra thì khi mà các bạn đi căng dây ớt ấy, thấy cỏ thì các bạn cũng có thể nhổ đi. Tùy chủ, có chủ thì họ sẽ nói là các bạn chỉ chuyên căng dây thôi. Có chủ thì họ sẽ nói các bạn vừa căng dây vừa nhổ cỏ. Đấy cũng là tùy vào từng chủ ớt. Ngày mưa này làm thì nó hơi bẩn tí thôi, nhưng mà được cái nó mát, cảm thấy rất là dễ chịu. Và đây, ớt. Những cây ớt to như thế này mà chỉ sợ nó bị bệnh thôi các bạn ạ. Ớt nó mà bị bệnh thì rất là buồn. Nếu mà nó không bị bệnh, sau nó chín thì đi hái ớt rất là thích. Hái một tí nó đầy một thùng, rất là sướng. Và đây có một số những quả chín đỏ rồi đây. Chuẩn bị em sắp được đi hái ớt rồi đây. Đấy, mấy quả dưới ấy các bạn, những quả ra được đầu ấy, chuẩn bị chín rồi. Chín đỏ là hái về. Nhà em có máy sấy ớt mà, cho vào sấy và bán cho người ta. Cũng có thể bán ớt tươi. Người Hàn Quốc thì có người họ có thể mua ớt tươi về và họ trực tiếp sấy và họ làm. Họ không tin tưởng vào người khác, cho nên là muốn tự làm ăn cho nó an toàn.
nhiều người họ cũng thích như vậy. Chồng em thì buổi sáng thường ngủ đến mãi 8 giờ mới dậy, bắt đầu mới ra ruộng. Nhà em thì thường làm nông cũng tự do lắm, lúc nào ruộng nhà mình mà, lúc nào thích thì ra làm, mệt thì nghỉ. Thì đấy cũng là một cái khá là thoải mái. Còn khi mà các bạn đi làm thuê cho người ta thì 7 giờ là bắt đầu làm. Các bạn làm đến 9 giờ thì họ sẽ cho các bạn nghỉ khoảng 10 phút để các bạn ăn sáng và uống nước. Sau khi ăn sáng uống nước xong thì các bạn sẽ lại làm đến 12 giờ trưa. 12 giờ trưa thì các bạn sẽ được nghỉ ăn một tiếng ăn trưa và nghỉ ngơi đến 1 giờ chiều. 1 giờ chiều bắt đầu làm việc cho đến 5 giờ chiều nghỉ. Thường thì buổi chiều cũng không có nghỉ giữa giờ đâu các bạn ạ. Ít người ta cho nghỉ giữa giờ lắm. Mà nhất là vào những cái hôm nắng nóng vào buổi mùa hè ấy, cực kỳ nóng và rất là mệt. Và có rất là nhiều người sẽ bị say nắng. Và dù các bạn đi làm bất kỳ cái công việc gì thì các bạn cũng nhớ là phải chú ý an toàn. Vì ở bên Hàn Quốc mà các bạn đi làm nông, thường thì nếu mà làm tự do ấy, không có bảo hiểm, các bạn mà bị sất tay sất chân. Tò này đi thế. Chồng em nhiều khi cho cao quá nó có dính được cây ớt đâu. Khiếp, cây dây thì nó bẩn chứ cứ cho mồm ngậm. Cái ông này cứ chốc này đi để cứ chốc. 천천히 가. 많이 당기면 안 돼. Các bạn thấy chồng em khá là sái cao ạ. Thỉnh thoảng thấy chăm làm này sái cao lắm. Nhiều khi mà vợ chồng sống với nhau ấy, cứ cùng nhau làm việc tuy vất vả một chút nhưng cũng cảm thấy rất là ấm áp. Em và chồng thì hay đi làm cùng nhau, rồi làm cái gì thì bây giờ cũng đang rất là tình cảm. Chắc là cũng mới cưới nên nó cũng tình cảm hơn các bạn ạ. Chắc là không biết mấy năm nữa thì như thế nào. Bây giờ thì thấy cũng khá là ok. Gia đình thì gia đình nào cũng có lúc cãi vã rồi tranh chấp đúng không ạ? Có phải ai cũng được êm ấm và hạnh phúc luôn luôn đâu. Nhà em thì cũng vậy thôi, thỉnh thoảng không đồng quan điểm này, rồi cuộc sống mà có những cái khó khăn hay là có những cái vấn đề gì xảy ra thì dĩ nhiên là thường xảy ra tranh cãi. Nhưng mà nói chuyện với nhau rồi hiểu nhau thì cũng sẽ giải quyết được hết mọi vấn đề. Quan trọng là cũng phải cùng nhau cố gắng nữa đi. Chồng em thì được cái là thấy em làm nông cùng cho nên rất là quý. Người Hàn Quốc thì đặc biệt là con gái Hàn Quốc ấy các bạn, họ không có thích làm nông đâu. Thường thì vợ Hàn Quốc ấy chẳng bao giờ đi làm nông với chồng mấy. Chỉ có những người già thôi, những người 40 mấy 50 rồi ấy, họ làm nông từ ngày xưa rồi thì họ thấy bình thường. Chứ còn giới trẻ bây giờ khoảng tầm tuổi 40 trở lại á, họ không có đi làm nông. Dù chồng có làm nông thì kệ chồng. Việc của người ta thì người ta tự tìm người ta làm, hoặc là chỉ ở nhà chăm con nuôi con thôi, chứ họ không có đi làm nông cùng chồng. Tại vì rất là vất vả. Nếu mà có đi làm nông thì chỉ có ra ngoài ruộng xong rồi đứng chỉ trò hoặc là nấu ăn rồi giúp những cái việc vặt thôi, chứ không có ra ruộng trực tiếp làm nhiều như thế này. Và những cái nhà Hàn Quốc họ hay thuê nhiều công nhân, lý do là vì vậy. Vợ không có làm nông cùng này, con cái thì lại đi học đi hành cũng chẳng có làm nông cùng. Cho nên là nếu mà những người đàn ông Hàn Quốc họ làm nông nhiều ấy, họ toàn phải thuê người thôi. Tại vì một mình thì làm sao làm được hết. Đây ruộng ớt nhà em lớn như thế này là hai vợ chồng em đảm đương. Tất cả là hai vợ chồng em làm hết chứ có thuê người đâu. Có mô lông he. Cái cây này như chưa được đóng xuống hay sao ấy. Nó đổ ra xuống. Trời ơi bẩn quá chồng ơi. Đấy. Cái nào nó đổ xuống là phải dựng nó lên. Đỡ chưa chồng? Cây ớt nó đổ hẳn xuống như thế này. Ớt nhiều khi nó tốt quá nó cũng dễ đổ lắm. Ớt này bây giờ là một tuần phải phun thuốc một lần đấy các bạn ạ. Mưa xuống này rất là nhiều bệnh. Làm sao mà chồng em nó cứ múm mồm ấy nhỉ các bạn nhỉ? Hình như ai làm mà tập trung vào cái gì cũng đều mím mồm hay sao ấy. Ngày xưa ở Việt Nam cũng thế. Hả? Opa 입왜 그래? Hả? 입왜 그래? 몰라? 몰라. Chồng em cứ bấm mồm vào khi mà làm việc. Rất là nguy hiểm á hả? Tỏ ra nguy hiểm ấy hả? I'm very serious. Serious. Và ở đâu cũng vậy thôi, phải chịu khó, phải cố gắng và phải chăm chỉ mọi người ơi. Ngày hôm nay thì vợ chồng em đến đây căng dây ớt. Hôm nay chia sẻ với mọi người đến đây thôi nhé. Em bây giờ sẽ đi làm cùng chồng đây. Rất là vui chia sẻ đến mọi người một ngày căng dây ớt tại Hàn Quốc. Và một ngày căng dây ớt như thế này thì sẽ được 90.000 won, 1.800.000 Việt Nam đồng. Rất là vui. Hôm nay và video hôm nay sẽ kết thúc ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Nhớ đăng ký kênh và like video giúp em nhé. Bây giờ em sẽ đi giúp chồng đây. Chồng ơi là chồng. Ớt đổ hết cả xuống kìa.